dạ dày. Đan Nghĩa xin gửi lời chào đến tất cả quý vị khán giả đang đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty cổ phần Điền Quân Group thực hiện. Thưa quý vị, chúng ta trong cuộc sống thì chắc có lẽ là ai cũng sẽ có những ước mơ cho riêng mình, và cuộc sống sẽ là một hành trình để chúng ta đi tìm kiếm và thực hiện những ước mơ đó. Có những người chúng ta thực hiện một cách dễ dàng những ước mơ của riêng mình, nhưng mà cũng có những người không có cơ hội hoặc là không có khả năng để có thể thực hiện được ước mơ đó. Mặc dù những ước mơ đó cũng không phải là điều gì quá to tát lớn lao, nhưng mà vì nhiều lý do, vì hoàn cảnh, vì tất cả mọi cái đã khiến cho những con người đó luôn luôn đau đáu cho mình một cái niềm ao ước, nhưng mà không bao giờ có thể chạm tay tới được. Đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ, những người có niềm đam mê ca hát, ngoài cái việc là mình được thể hiện cái niềm đam mê đó ra, chúng ta còn sử dụng được giọng hát của mình một cách vô cùng có ý nghĩa, cất cao tiếng hát, lấn át khó khăn. Đó là những gì mà chương trình Hát Mãi Ước Mơ mong muốn mang đến cho tất cả quý vị. Và thưa quý vị, trong chương trình Hát Mãi Ước Mơ của chúng tôi luôn sẽ có hai vị giám khảo chính. Hãy cùng chào đón giám khảo danh ca Ngọc Sơn và ca sĩ Võ Hạ Trâm. Wow, hôm nay ba anh em chúng ta quá đẹp, quá hợp lý luôn đúng không? Như cho cô dâu chú rể đám cưới đồ. Rất là đẹp, rất là sang trọng ha. Anh Sơn ơi, mình đã ngồi với chương trình Hát Mãi Ước Mơ được một khoảng thời gian rồi. Anh cảm nhận về chương trình của mình như thế nào ạ? Mới lần đầu ngồi cái tập đầu tiên thì Ngọc Sơn rất là lo là không biết mình có đủ sức để ngồi tập tiếp theo hay không. Tại vì tính mình rất là hay khóc nhè. Qua tập 2, tập 3 từ từ vẫn quen được. Nhưng mà mình mà có thể trào cảm xúc và trọn tình cảm dành cho những thí sinh và những hoàn cảnh bất hạnh, và Ngọc Sơn sẽ cố gắng hết sức mình, cống hiến hết sức mình để đem lại cái sự lan tỏa yêu thương đến với đại gia đình. Dạ, cảm ơn anh Ngọc Sơn. Với riêng Võ Hạ Trâm, mình biết rằng mình may mắn hơn nhiều người khác đó, nhưng mình có cái ước mơ nào mà mình chưa thực hiện được, hoặc là mình chưa có cơ hội để mình thực hiện được hay không Trâm? Bởi vì bản thân em là một người cũng ít tham vọng, cho nên là thường em mà đặt ra ước mơ gì đó nó cũng, em nghĩ là nó cũng trong tầm tay của mình thôi. Hiện tại khi mà những ước mơ trước của em đã đạt được rồi thì em chỉ có mơ ước là con của em nó sẽ lớn lên, nó thành tài. Thế thôi, đơn giản. Cảm ơn Trâm, cảm ơn anh Sơn. Mời hai vị giám khảo có thể về vị trí của mình. Và ngày hôm nay, Đan Nghĩa xin được giới thiệu vị giám khảo khách mời, ca sĩ Văn Mai Hương. Chào Hương. Rất vui hôm nay khi em nhận lời đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Hương đã từng làm khách mời cho chương trình này bao giờ chưa? Em đã từng làm khách mời của mùa trước cách đây 2 năm. 2 năm. Và Hương cảm nhận về chương trình như thế nào? Thật ra trước khi mà tham gia chương trình này ở những cái số đầu tiên ấy thì em cũng đã có xem chương trình, và em cũng hy vọng là mình đến đây mình không bị mít ướt, tại vì em rất là dễ khóc. Nhưng mà vì cái hoàn cảnh của anh Vũ là rất là đặc biệt, cho nên mình không thể bỏ cuộc được. Tham gia bất kỳ một cái chương trình nào, khi mà mình cảm thấy mình đồng cảm một chút xíu thôi là mình bị rơi nước mắt liền. Cho nên là khi mà cái số mùa đầu tiên em ngồi vào đây thì em đã khóc và em rất là cảm động. Thì em hy vọng là ngày hôm nay thì em sẽ bớt khóc lại bớt khóc lại một chút, nhưng mà vẫn sẽ có những cái sự đồng cảm và trao gửi được những cái món quà đến với những thí sinh của chúng ta ngày hôm nay. Hương yên tâm, chương trình này cái gì thiếu thì thiếu, chứ riêng khăn giấy để chậm nước mắt thì không bao giờ thiếu. Mời Văn Mai Hương về vị trí của mình. Thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với vòng đầu tiên, vòng ước mơ. Và câu chuyện đầu tiên sẽ là câu chuyện về một người đàn ông nghị lực. Anh ấy trải qua rất nhiều những biến cố, rất nhiều những khó khăn trong cuộc sống, nhưng anh ấy vẫn đứng lên không bằng đôi chân của mình,
mà đứng lên bằng chính nghị lực của bản thân. Và ngày hôm nay anh ấy sẽ đến đây để hát tặng cho vợ của mình, người đã cùng anh chia ngọt sẻ bùi trong suốt bao nhiêu năm tháng vừa qua, cũng như là mang đến những ước mơ cho những người có cùng chung số phận giống như anh. Chúng ta hãy cùng đến với câu chuyện của anh Văn Dũng. Tôi tên là Nguyễn Văn Dũng. Tôi sinh ra và lớn lên tại quê hương Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận. Năm 2004 thì tôi có xin vào làm trong một công ty xây dựng. Thì cũng không may mắn cho tôi, và giữa tháng 6 của năm 2004 thì tôi bị một vụ tai nạn giao thông. Và sau lần tai nạn đó thì tôi phải đành cắt bỏ đôi chân. Lúc cắt đi đôi chân thì tôi cảm thấy rất là hụt hẫng. Thậm chí là tôi muốn từ giã cái cuộc sống hiện tại của tôi vì cái cú sốc rất là mạnh. Một con người lành lặn mà bỗng dưng cái sự không may mắn nó đến với tôi. Mà cho mãi đến năm 2010 thì tôi mới dần lấy lại được cái niềm tin vào cuộc sống. Và tôi đã tìm đến đó là cái nghề vẽ tranh cát nghệ thuật. Và khi xin vào làm nghề tranh cát thì ở đây thì tôi cũng có gặp bà Nguyễn Thị Thanh Hằng, là vợ tôi lúc bấy giờ, thì cũng là người khuyết tật sốt bại liệt và đã liệt hết đôi chân, và cũng đã xin vào làm tranh cát chung với tôi. Và từ đó chúng tôi cũng bén duyên với nhau và quyết định đi đến hôn nhân. Và hiện tại thì chúng tôi đã sinh được một bé trai, bé tên Nguyễn Gia Phúc. Năm nay cháu được 6 tuổi và đang vào học lớp 1. Sở dĩ là vợ chồng tôi muốn đặt tên con trai của chúng tôi tên là Nguyễn Gia Phúc. Tôi chỉ mong muốn một điều rằng gia đình tôi, con trai của chúng tôi thì sinh ra trong một cái gia đình luôn luôn hạnh phúc và không có một cái sự nào khó khăn. Thì cũng may mắn cho vợ chồng tôi là có được một cái nghề, đó là nghề vẽ tranh cát nghệ thuật. Cái nghề tranh cát nghệ thuật thì nó cũng đã gắn liền với vợ chồng tôi cũng đã 10 năm rồi. Nếu có thể tôi muốn có một cái nơi làm việc ổn định để giúp các bạn là người khuyết tật giống như vợ chồng tôi, những người mà thích cái môn nghệ thuật tranh cát, để các bạn vào học và các bạn làm việc và các bạn có được cái thu nhập trong cuộc sống để có thể là tự lo cho bản thân và không làm gánh nặng cho gia đình. Hôm nay đến với chương trình thì tôi muốn hát cho vợ tôi nghe, vì vợ tôi là một người phụ nữ đã luôn đồng hành bên tôi, và vợ tôi cũng mong muốn rằng có một ngày tôi đứng trên một cái sân khấu lớn để mà hát một cái bài nào đó ý nghĩa để mà tặng đến vợ tôi. Một lần nữa anh xin được nói lời cảm ơn em rất là nhiều vì em đã đến bên anh và đã sinh cho anh một đứa con trai rất là dễ thương. Và hiện tại thì anh cảm thấy rằng mình rất là hạnh phúc. Và một lần nữa anh xin được cảm ơn em rất là nhiều vì em đã đến bên anh, đã đồng hành với anh trong những cái niềm vui, nỗi buồn trong cuộc sống. Anh xin rất là cảm ơn em rất là nhiều. xa hoa gấm nhung. Tôi thương vợ tôi biết yêu chồng, thương con hết lòng. Gian nan ngày đêm, sớm chiều nắng mưa dãi dầu. Không ham giàu sang, không đua đòi xe lớn nhà cao.
Khi xưa yêu nhau hai đứa nghèo chung manh liếp theo, qua bao nhiêu năm dẫu có nghèo nhưng tình càng sâu. Đêm đêm bên bếp lửa hồng, ngồi ôm dĩ vãng thấy thương nhau nhiều hơn. Cưới em chỉ có khay trầu, mâm trà khơi rượu đôi buồn câu thương. Còn thơ hai đứa ra đời, em thêm gánh nặng nhặt hơn xưa. Sớm chiều cuộc bấm cày sâu, chiều bên mái lá nghe con nói cười. Tôi thương vợ tôi những ngày đôi no chung lòng, tôi thương vợ tôi những lần đi biển mồ côi. Tôi thương vợ tôi xin suốt đời yêu em mãi thôi. Xin ghi vào tim nghĩa vợ chồng muối mặn gừng cay. Tôi thương vợ tôi xin suốt đời yêu em mãi thôi. Xin ghi vào tim nghĩa vợ chồng muối mặn gừng cay. Dễ thương quá phải không quý vị? Một sáng tác của nhạc sĩ Mạnh Quỳnh, Vợ Tôi, với tiếng hát của Dũng. Bình thường ở nhà mình có bao giờ mình hát cái bài này cho vợ mình nghe chưa? Dạ thì ở nhà em cũng hay hát cho vợ em nghe cái bài này lắm. Dạ. Nhưng mà bữa nay hình như là cái cảm xúc rất là khác nha, cho nên là hát nghe rất là mùi. Mà vợ em ngồi dưới cũng cảm động nữa. Hằng ơi, anh mời em lên đây cùng với ông xã của em nha. Chào anh ạ. Chào. Chào em. Nãy thấy ngồi dưới nghe chồng hát khóc quá khóc. Cảm xúc của mình sau khi thấy chồng đứng trên sân khấu mà hát cái bài dành cho mình như vậy hả Hằng? Dạ em cũng cảm động. Bởi vì anh là động lực để em cố gắng với gia đình với con. Khi mà mình nghe những cái câu chuyện mà chồng mà thương vợ, thương con, rồi hay lên hát tặng vợ như vậy á, Trâm rất là xúc động. Tại vì ít khi á, các anh á thì thường các anh hay ngại lắm, ít thể hiện lắm. Nhưng mà đối với anh đây á là thể hiện với vợ, là nói những lời rất là ngọt ngào dành cho vợ. Mà em để ý chị ở dưới đây ngồi khóc hoài luôn. Từ lúc mà clip phát ra là chị đã ngồi chỉ khóc rồi. Và cả hai người cùng đều có một cái hoàn cảnh giống nhau nữa, cho nên có cái sự đồng cảm. Mà em thấy là ở cả anh và chị luôn đều rất là lạc quan. Hãy nhìn đấy, cặp vợ chồng đáng yêu này mà chúng ta cảm thấy là cuộc đời chúng ta vẫn còn có những điều mà chúng ta nên cố gắng. Và cảm ơn anh chị đã đến với Hát Bài Ước Mơ. Lần đầu tiên mà gặp vợ em thì phải nói là cảm xúc nó dâng trào lắm. Và từ đó tới giờ có bao giờ mà ông dành tặng cho em một cái phần quà gì đó đặc biệt chưa, bất ngờ chưa, lãng mạn chưa? Dạ hồi đó mới quen thì ảnh có tặng cho em đôi giày. Rồi đến giờ có gì nữa không em? Tinh thần tặng một cái rất là quý, đó là đứa con. Dạ. Chồng em y chang, là lúc mà quen nhau là cũng tặng quà, tặng đồ, từ lúc lấy về coi như là của mình rồi. Tặng đứa con là xong rồi đó. Là đến giờ chúng chưa có gì phải không em? Không có gì luôn anh. Trời ơi, buồn bã dễ sợ. Bởi vậy em đồng cảm với chị. Đó là chuyện của gia đình em nha Trâm, chuyện nhà người ta có khác. Hồi nãy em đưa anh gì em quên rồi hả? Đến với cái chương trình hôm nay thì cũng thông qua cái chương trình này anh cũng cho mọi người được biết rằng anh mong muốn rằng vợ chồng mình sẽ mãi mãi hạnh phúc như cái lúc bây giờ. Tôi thương vợ tôi không lược là xa hoa gấm nhung. Tôi thương vợ tôi biết yêu chồng thương con hết lòng.
gian nan ngày đêm, sớm chiều nắng mưa dài dòng. Trâm ơi, Trâm về nhớ nhắc ông xã coi chương trình bữa nay nghe. Ông không hiểu đâu anh. Em ngồi phiên dịch cho ổng. Ông là người nước ngoài thì em ngồi phiên dịch. Đây, hồi xưa mới quen nhau tặng đôi giày, về chung sống tặng đứa con. Bữa nay có món quà lén em giấm dúi làm hồi nào không biết nha quý vị nha. Mang đến chương trình, đưa cho anh Đại Nghĩa để nhờ anh Đại Nghĩa lắc mang ra sân khấu tặng cho vợ em bất ngờ chơi. Và đây là món quà mà anh ấy dành tặng cho bà xã của mình. Rất là bất ngờ với cái món quà tặng đặc biệt ngày hôm nay Hằng ha. Mà bây giờ em ơi, nói chứ anh cũng buồn. Em tới đây em nhờ chương trình cho em cơ hội để em hát tặng vợ. Em đưa cái món quà này cho anh, nhờ anh giấu giùm vợ em, rồi không lẽ về em tặng cho vợ em mà em không có gì tặng cho chương trình sao em? Kìa, có luôn, đằng xa không quay. Đâu? Trời ơi, một cánh tay quyền bí. Một cánh tay quyền bí từ trong thò ra. Dạ, nhờ anh Sơn mở ra giùm cho mọi người xem cái món quà mà bạn ấy tặng cho chúng ta là gì nha. Wow, hát mãi ước mơ quá đẹp nghe cả nhà đây. Rất là đẹp, rất là đẹp. Thấy chưa? Tên chương trình luôn. Cảm ơn Dũng rất là nhiều. Một món quà phải nói là rất đặc biệt luôn á ha. Rất đặc biệt mà em đã mang đến cho tất cả mọi người. Thực ra thì từ nãy bao nhiêu lời hay ý đẹp chị Trâm gần như là nói gần hết rồi. Em chỉ muốn nói là ngồi đây thì em rất là xúc động. Tại vì em nghĩ tình yêu nó là một cái điều gì đấy nó rất là tuyệt vời. Và cái người được yêu thì là một trong những cái người may mắn nhất khi có được cái tình yêu trọn vẹn của mình. Anh đọc thấy trong mắt của hai em những điều rất là đẹp. Một cặp đẹp đôi lắm. Mặc dù ở trong một cái hoàn cảnh khuyết tật, nhưng tinh thần không khuyết tật tí nào. Nhớ một điều đó, khuyết tật ở trong tinh thần, cái hồn của mình. Các em rất lành lặn và có một đứa con rất là đẹp. Bác Sơn không biết nói nhiều, đây gửi cho cháu nha. Bác Sơn gửi cháu 2 triệu cho nó vui. Đây là kỷ niệm của chương trình. Đây, bác Sơn gửi nha. Hôm nay hát tốt lắm nha hai em. Cố gắng nha, cố gắng bơi lên nghe, đẹp quá. Dạ, cảm ơn bác Ngọc Sơn. Thưa quý vị, câu chuyện thứ hai chúng tôi muốn kể cho quý vị nghe. Câu chuyện về một người mẹ. Ở cái tuổi của cô đáng lẽ là cô có thể nghỉ ngơi, vui cùng con cùng với cháu. Nhưng không, trong cuộc sống của cô có quá nhiều điều bất hạnh. Và đôi khi chúng ta sẽ nghĩ rằng là không hiểu tại sao với một con người mà có thể chịu đựng chừng ấy nỗi bất hạnh giáng xuống đầu mình trong suốt những năm tháng vừa qua. Nhưng vượt lên trên đó là tình mẫu tử thiêng liêng. Vì tình yêu dành cho những đứa con của mình, cho nên là cô sẵn sàng đối phó với tất cả những thử thách, đối phó với tất cả những gian lao, những trở ngại nào đến với bản thân mình, chỉ để che chở cho đàn con thân yêu của mình. Hãy cùng đến với câu chuyện tiếp theo, thưa quý vị. Thôi thì tôi Hoàng Thị Đầm, thì tôi cũng ở ấp Bình Lạc, xã Bình Thịnh, huyện Hòa Bình. Thường là tỉnh luôn đây, tỉnh Bạc Liêu luôn. Rồi thì hàng ngày thì cô này thì cô đi mua cá con để vô chợ ngồi bán. Thì nói chung thấy hoàn cảnh của cô cũng một mình mà nuôi tới 4-5 người bệnh hoạn không à. Cô này rất là hiền mà tội nghiệp lắm. Thì đẩy về nhà rồi muối xong sáng đẩy vô chợ bán. Năm trước có thì mua cả con đó là mua cả 100 kg lần. Mua cho được 100 kg mình được 50.000. Đem cả về là rồi mấy bữa kia bán có được đâu. Buổi sáng thì được kiếm được 5 kg được 15.000. Cũng bị bệnh gì đó, đủ thứ, cao huyết áp, rồi thì đau tùm lum tà la trong mình, đi giật mẩy. Thì vừa rồi đây 2 cái chân nó đau quá rồi đi mua thuốc uống rồi thấy cho mình nó yếu quá trời à. Đi thì được, nó yếu, ngồi xuống thì đứng dậy cũng đau. Thì cũng gán qua đi chứ sao giờ. Bây giờ ai đi cho mình đây. Thì kiếm tiền đặng xây sở, tiền đèn, tiền điện, tiền nước. Thì ông tôi thì ông cũng bị tâm thân vậy đó. Thì ông cũng ngật ngạt chứ không có biết cái gì trời. Rồi ăn thì ai cho thì ăn,
bạn cho thôi, cũng bệnh con không biết gì đó. Là cô cũng đã biết cái hoàn cảnh cô Đầm là cách đây 30 năm. Có khi thì cô nói là 5 đứa con, có khi là nói là 6 đứa con. Nói chung bây giờ chắc cũng tuổi già cũng lẫn cũng không biết nhiều. Hiện giờ là còn một người ở nhà nè, một người đã chết nè, với một người là có chồng ở xa, là 3 người con gái. Còn 3 người con trai á, là một người cũng mới tai nạn hồi năm ngoái chết, một người á, là hiện đang điều trị bệnh tại bệnh viện Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Mình cũng nói cũng yêu thương, cũng nhớ vậy lắm cô. Giờ mừng đi, đôi khi cũng nhớ vậy lắm. Nói không biết làm sao đi thăm con, mà lên thăm con nhà được con chút xíu à. Bởi vì thấy con vậy thì cũng bức ruột bức gác vậy lắm. Rồi thêm ông chồng á, bệnh lúc này không đi được á, hồi lúc trước là bị người ta biếm á, rồi nằm một chỗ nên là rất là khổ. Mong là có một cái số tiền để giúp cho hoàn cảnh của cô Đầm, để trang trải những cái phần nào khó khăn trong cuộc sống của cô á. Mà đúng rồi, cái quan niệm sống của cô thời đó giờ là cho đi là còn mãi, không? Như mình cho đi niềm vui thì mình sẽ được cái hạnh phúc. Để lại em yêu dấu có khoảng trời rừng núi lung linh ngàn vì sao sáng trên đường hành quân di tù. Dù xa nhau muôn trùng mùa thu xuân sang lá vàng, em ơi anh xa em vẫn gần thành phố thân thương. Bàn tay em xây ngôi trường, bàn tay em gieo lúa vàng, gửi tình lên biên giới có khoảng trời thành phố mênh mông và trong xanh với bao người bạn thân tâm tình. Như hoa phong lan chờ đợi, mưa gió không phai tàn. Người về nhì hoa ngát hương, anh ơi em lại đón anh về. Như hoa phong lan chờ đợi, mưa gió không phai tàn. Người về nhì hoa ngát hương, anh ơi em lại đón anh về. Người về nhì hoa ngát hương, anh ơi em lại đón anh về. Chào cô. Cô Cưng về hết được sức. nhà rồi. Giống như đang hát ở trong nhà mình vậy đó, đang hát ở trong nhà mình vậy đó. Từ cái xuất hiện là thấy cưng rồi, đi sải về. Ban đầu thấy cô hát hơi chỉnh choạng xíu, tưởng cô rung không, đang hát quay xuống giao lưu với bà bạn. Đang hát như ở nhà mình vậy, xuống nói chuyện với bà bạn của mình. Thấy cái tinh thần của cô rất là lạc quan. Đến đây như chơi như không có gì xảy ra vậy hết, nhưng mà thật ra đến đây là với cái mục đích rất là đẹp, là giúp đỡ cho cô bạn của mình là cô Đầm, phải không ạ? Dạ con xin mời cô, con xin phép mời cô lên sân khấu ạ. Chào cô Đầm phải không ạ? Năm nay cô nhiêu tuổi à cô? 76 tuổi. Dạ 76 tuổi rồi. Cô nãy con coi clip con nghe không có rõ, quê nhà mình ở đâu vậy cô? Ở Bạc Liêu. Ở Bạc Liêu. Dạ lên đây cô có mệt không? Dạ cũng mệt rồi nghe, cũng do chứng tinh thì cũng hơi khỏe. Dạ. Từ nào đến giờ cô có lên trên này chưa cô? Chưa bao giờ lên đây luôn hả cô? Chưa. Cô tất cả là có 6 người con phải không ạ? Dạ, nhưng mà hiện nay còn lại mấy anh chị ạ? Hai một chị. Chị là bình thường. Dạ. Còn một cô thì cũng khờ khào. Khờ khào. Dạ. Dạ. Còn được người con trai cũng hơi khờ.
một người con trai cũng khờ khờ. Gia đình của cô Đầm là có 6 người con nha, nhưng mà anh con trai lớn thì đã mất vì tai nạn giao thông. Hai người con gái là có lấy chồng xa, nhưng mà hình như hoàn cảnh cũng khó khăn, phải không cô? Khó khăn dữ lắm. Rồi một người con trai tiếp theo là hơi bị về tâm thần. Rồi một người con gái cũng giống như vậy luôn. Vậy là 2 người con bị tâm thần. 4 người luôn. 4 người luôn hả cô? Bị thằng ở ngoài biên quá trời thì tôi đem tôi gửi ngoài mà phải đóng tiền 1 tháng 2 triệu. 1 tháng 2 triệu hả cô? Vậy thì mình làm sao để mình có được số tiền đó mỗi tháng mà mình đóng cho anh Thì cũng nhờ cũng nhìn ăn nhìn uống. Nhưng mà cô làm công việc, con thấy là cô bán những cái con cá con như vậy á, thì mình đủ số tiền đó không cô? Thì cũng nhìn ăn nhìn uống gì đó. Dạ. Đây cũng nhờ có bạc cho gà cho cơm ăn rồi Dạ. con cái tiền là mình để mình đóng cho con. Mà còn chú thì sao cô? Mình còn phải lo cho chú nữa. Giờ chú mất rồi. Như vậy là cái clip mà chúng ta vừa xem á, là quay vào cái lúc mà chú vẫn còn. Dạ, nhưng mà trong cái thời gian vừa qua là chúng ta nghỉ vì dịch á, cho nên là chương trình không có quay được. Đến khi chương trình quay trở lại thì chú đã mất rồi. Một người mẹ rất là tội nghiệp. Mọi người xem cái chương trình này phải thấy người mẹ lo cho con tới hơi thở cuối cùng luôn, vẫn lo. Ôi, con cảm kích vô cùng. Hiện nay người con trai ở Biên Hòa là cũng như là bị bệnh tâm thần phân liệt, mà bệnh rất nặng. Nhưng mà được cái mối lo lớn nhất của cô bây giờ là hàng tháng làm sao mà để có 2 triệu để gửi cho bệnh viện ở Biên Hòa Đồng Nai á, để nó lo cho con của cô. Dạ, tức là hôm nay lên đây để tham gia chương trình Hát Mãi Ước Mơ là sẵn dịp đi thăm anh luôn phải không ạ? Ừ, đúng rồi. Khoảng bao lâu rồi cô không có dịp gặp anh? Bao lâu rồi cô không gặp con trai ạ? 10 tháng rồi. 10 tháng không có dịp lên đây để thăm con. Nó nhớ con lắm, nó nhớ con. Con ấy là nhớ thằng con trai ở bệnh viện Biên Hòa. Cô nói mà con nói giờ không biết làm sao đi được. Nói mà cũng thành đây, nhưng mà sẵn như là chuyến đi này á, cô có cho tôi đi á, khi bạn về cô đi chơi với tôi. Mới hỏi nó, ủa giờ cô rủ con đi đâu? Nó rủ vào bệnh viện Biên Hòa. Tại vì nói cô nhớ con cô dữ lắm. Cô nhớ con nên là cô muốn như những tiện chuyến đi này nè, khi mà trở về á cũng nhờ ghé thăm con cô. Không ngày đi lên được ngủ khách sạn nữa, nói chờ lần đầu tiên lên ngủ khách sạn. Tội nghiệp quá, thương bà quá à. Thôi giờ anh gửi tặng cho cô nha. Con gửi đến cô 3 triệu nha. Và chúc cô mạnh khỏe. Con thương lắm nha. Thôi con phụ cô thêm 5 triệu nữa. Con cũng mong là cô cũng khỏe để lo cho con cho vẹn tròn. Mà thương ấy là mẹ đã già rồi nhưng mà vẫn rất là thương nhớ con. Dạ cô. Dạ Di Đà Phật. Cô giữ sức khỏe nha. Rồi cũng cố gắng lo cho các con. Mà con hy vọng là cô cũng phải ăn uống đầy đủ thì mới có sức khỏe mà lo cho mấy con nha. Con cũng có một chút tấm lòng gửi cho cô. Đây ạ. 2 triệu. Dạ vâng ạ. Dạ, Văn Mai Hương cũng dành tặng cho nhà mình 4 món quà cô nha. Cảm ơn Hương rất là nhiều. Dạ, bây giờ thì chắc là con dìu cô xuống dưới để mình ngồi mình theo dõi tiếp chương trình. Còn chị Thanh chuẩn bị cho vòng thi thứ 2 nha. Thưa quý vị, chúng ta đã nghe rất là nhiều những câu chuyện về tình cảm gia đình, đặc biệt là về tình mẫu tử, tình phụ tử. Nhưng bây giờ sẽ là một câu chuyện về tình cảm của một người chị cả dành cho những người em, cho những thành viên trong gia đình. Câu chuyện đó như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi. Em tên là Hồ Thị Nhung, năm nay em 17 tuổi.
học lớp 9. Em học lớp 9 tại vì hoàn cảnh gia đình khó khăn. Với lại lúc đó là em học lớp 2, ba bị ốm nặng, em phải bỏ học vì không có ai trông em, nên em học muộn, mất 2 năm. Năm em 13 tuổi thì ba mẹ ly hôn, 5 chị em là đi theo mẹ. Ở khoảng 1 năm thì em trai đứa thứ ba, ba dắt về ở vệ ba. Còn mẹ em thì ở bên Lào, cuộc sống cũng thiếu thốn, gạo đồ cũng không có ăn nên không có tiền để gửi về cho bọn em. Mẹ em có gia đình ở trong Lào đấy đó, và mẹ về không được. Đứa em cũng nhớ mẹ, phải dỗ cho nó nghỉ. Năm ngoái nữa, 2019, em nhớ mẹ quá, phải xin người ta đi quy mật, đi với người ta, đi thăm nhà mẹ. Sau 4 năm thì em mới gặp lại được mẹ. Lúc gặp mẹ thì mẹ ôm em, rồi mẹ khóc. Em ước gì được ở với mẹ. Mình có tổ chức một số chương trình từ thiện, như là lên xã Trường Sơn này cũng được 3 lần cho công tác thiện nguyện. Các anh chị cho mình tiếp xúc với bé Nhung, mà cái cảm giác nể phục Nhung, vì là mình cũng có một bé nhỏ, mình chăm một mình bé đó mình cũng thấy là khá là vất vả, thì với cái tuổi như rửa mà lại suy nghĩ được như rửa, mình thấy là vừa nể mà vừa thương. Buổi sáng thì có ngày thì em dậy 4 giờ, có ngày thì dậy 5 giờ, nấu cơm cho em đi ăn để đi học nữa. 4 chị em được một cái xe đạp người ta cho. Em chở 2 đứa học lớp 4 đi học, còn một đứa em đi bộ. Trong nhà em có nuôi một con heo chết. Ngoài ra thì còn đi cui mật ong, đi 3 ngày mới về tới nơi. Một chuyến là cui được 10 lít là họ cho tiền được 600. Lúc mà mệt quá thì em vẫn phải đi làm có tiền cho em ăn học. Sợ em không có cái gì ăn. Thực sự thì đối với một đứa trẻ mà không có ba, không có mẹ chăm sóc là mình nghĩ là một sự thiệt thòi lớn. Về tình cảm cũng thiếu, về mặt vật chất cũng thiếu. Ăn cơm với muối, ớt, nếu không có ớt thì ăn chắc cơm. Cơm thì nếu có gạo thì ăn, nếu không có thì nhìn, phải uống nước. Cái nhà thì nó rất là tạm bợ, cái chỗ tắm, chỗ nhà vệ sinh là hoàn toàn không có luôn. Mà nhưng với Nhiệt thì là vô là cái tuổi trưởng thành rồi, cảm thấy rất là bất tiện. Mình cũng không tưởng tượng là các bé nó phải sống một cái cuộc sống như vậy, luôn luôn là nghĩ tới chuyện học hành và ham học. Bây giờ em sợ không lo được cho các em. Sau khi học hết lớp 9 thì mẹ bàn được tiếp tục đi học cấp 3 thì phải mất 3 năm. Còn em thì không có điều kiện để đi học. Em định học nghề may. Học nghề thì mất 1 năm. Rồi em còn lo cho em ăn học nữa. Em sợ các em của em sẽ bị thất học, tại vì ra ngoài xã hội sẽ bị hư, rồi không có ổn định tương lai cho mình. Trời ơi, giỏi ghê. Câu đò đưa thầm gọi tôi ghé về tuổi thơ, người xưa đâu xa vắng, ai đưa tôi qua đó. Ngó mắt xa
bến quê neo đậu. Hát hay quá, hát hay quá. Ôi ơi, đâu mà có một cái giọng hát như rót mật vào tai như thế này. Hôm nay thì cũng không có mặt bé Nhung ở đây. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ kết nối ngay với bé Nhung nha. Xin nhờ chương trình giúp đỡ. Rồi, Nhung ơi Nhung, chào con. Dạ con chào mọi người. Biết rằng cuộc sống rất là khó khăn bởi vì một mình con tuổi còn nhỏ như vậy, vừa đi học vừa đi làm rồi vừa phải chăm em. Hồi nãy khi mà mọi người xem thấy là mấy chị em ở nhà có khi thì có cơm ăn cơm với muối ớt, hoặc có khi không có muối ớt thì ăn cơm không, rồi không có cơm thì mình uống nước cho nó no luôn hả con? Con lớn nhiều khi con có thể con chịu được, con lớn con có thể con chịu được, nhưng mà còn các em nhỏ, các em đói thì các em làm sao mà chịu được? Lúc đó các em có quấy, có khóc không con? Dạ có. Vậy lúc đó con phải làm sao? Dỗ cho nó nín ngủ. Dỗ nín và ngủ để cho qua cơn đói hả? Và con cùng các em có phải thường chịu cái cảnh là nhịn đói để ngủ như vậy không con? Dạ có. Anh Nghĩa biết không, tại vì vừa nãy khi mà em xem cái đoạn phóng sự của bạn ấy, em rất là xúc động, tại vì bạn chỉ bằng tuổi em trai em thôi. Mà cho đến bây giờ là mình có cảm giác là em trai mình chưa biết cái gì cả, mà bạn ấy đã phải nuôi rất là nhiều các em, thì em cảm thấy rất là thương ấy. Lúc mà mệt quá thì em vẫn phải đi làm có tiền cho em ăn học. Sợ em không có cái gì ăn. Con ơi, cô Vong Mai Hương cô hỏi con rằng là có khi nào vì con thấy khó khăn quá, vì một mình phải lo cho các em như vậy, và đã có lúc nào con nghĩ đến cái việc là con bỏ hết, con không có lo cho ai nữa hết, con chỉ lo cho bản thân mình thôi? Dạ không. Thương vậy. Lúc nào cũng nghĩ về em mình hả con? Là lúc nào nghĩ về em, sợ em phải nhìn ăn nhìn. Thương con quá con ơi, thương lắm. Mặc dù còn rất là nhỏ nhưng mà không có sự hỗ trợ của cha mẹ và một mình tự lực cánh sinh ở một cái nơi hoang dã như vậy, và nuôi em nữa. Thương con lắm, cố gắng lên. Xung quanh con còn rất là nhiều người. Cố gắng lên nghe con. Bác gửi tặng cho con nha, món quà tinh thần 3 triệu. Mạnh mẽ lên nghe con nha. Nha, bác Ngọc Sơn đây nha. Bác Ngọc Sơn tặng cho con số tiền là 3 triệu Nhung nha. Dạ, cháu cảm ơn. Đối với hoàn cảnh của Nhung á, thực sự là cô Trâm rất là xót, tại vì á, cái tuổi của con còn quá nhỏ. Cô gửi con 10 triệu nha, và con dùng cái số tiền này nè để con con mua đồ ăn cho mấy em nè, rồi con dành dụm để con trang trải cho cuộc sống ở trên đó nha con nha. Cảm ơn cô Trâm. Chị Hương cũng có một ít món quà như vừa nãy anh Đại Nghĩa nói là muốn mua một cái bàn máy khâu, chắc ở đây cũng sẽ đủ để em mua một cái bàn máy khâu nhỏ nhỏ để nhà. Cảm ơn cô Văn Mai Hương luôn ạ. Cảm ơn em nhé. Và bây giờ anh mời em được vào trong để chuẩn bị cho phần thi tiếp theo. Dạ thưa quý vị, có những người như thế, tức là không phải bà con ruột rà thân thích gì cả, nhưng mà đến từ một cái duyên ngẫu nhiên nào đó và họ gặp, họ cảm thấy rằng họ rung động, họ muốn giúp đỡ, họ muốn chia sẻ với một cái tâm hết sức là trong sáng, vô tư, không nghĩ gì đến cho bản thân mình. Và câu chuyện tiếp theo cũng đến như thế. Cũng hai con người xa lạ gặp nhau, không biết họ tìm thấy ở nhau cái điểm chung gì, cái sự đồng cảm ra sao mà họ trở thành một đôi bạn. Chỉ là đôi bạn thôi ạ. Và hôm nay một người bạn trong số hai người ấy đến đây để kể câu chuyện về người bạn còn lại cho mọi người nghe. Câu chuyện đó như thế nào? Mời mọi người cùng theo dõi.
Đường Khe Dao dù đường Hồng Lam đều ngang linh cảm, cùng bao nhiêu con đường ra mặt trần. Giặc đến cuồng chút hàng loạt bom rơi, đường hiên ngang vượt qua sông qua suối. Thì một năm á, ở nhà thờ á, tổ chức 3 ngày lên mình giúp cho giáo xứ, cho nhà thờ 3 ngày cho vui. Tiền bạc thì không có cần đâu, không có lấy đâu. Hát thì không có hay, mà nhờ hát tùm lum á, rồi người ta cười, làm cho người ta cười thôi. Rồi tình cờ gặp Cường á. Anh gạt bỏ hết tất cả cái mệt mỏi mà anh đã đến với sân khấu để anh hát cho mọi người nghe. Trong cái dịp xuân năm vừa rồi thì em thấy cái nghị lực của anh Cường rất là phi thường luôn, rất là mạnh mẽ luôn. Thực sự những người bệnh như vậy thì em rất là trân trọng. Anh Chí Cường rất là tội, rất là thương người. Đêm đó ở trên sân khấu và không có biết mình bị bệnh đâu, 2 ngày rồi chưa biết mình bệnh. Lúc đó nha, ảnh mặc một cái đầm lắp hết chân, đội tóc giả hết chi hết, rồi đánh phấn nha, mắt xanh môi đỏ, nhìn kỳ lắm, nhìn vô là cười liền. Tay của ảnh thì em không biết, thì ảnh bao tay nè, anh lấy bao tay dài anh đeo hết trên này nè, ảnh hát. Nói chung là ảnh hát, ảnh mở miệng ra câu nào là vui câu đó. Cuối chương trình á, ảnh đi vô ảnh tẩy trang, ảnh lột tóc giả ra, rồi khi ảnh lột hết bao tay, hết đầm trên người ra thì em mới thấy là trên con người của ảnh. Bắt đầu em mới hỏi, xong bắt đầu ảnh mới kể là ảnh kêu là anh bị thận mấy năm nay rồi. Tôi thì bị suy thận giai đoạn cuối 4 năm nay rồi. Còn chạy Honda ôm á thì người ta ít đi lắm. Người ta nhìn nâng cái tay tôi á, người ta cũng sợ lắm. Vợ của tôi á, buôn bán quần áo cũ, quần áo si, rồi buôn bán cũng bấp bênh lắm, không có đủ tiền để trang trải. Tìm hiểu ra hoàn cảnh của ảnh thì ảnh đang ở với ba má, rồi gia đình ảnh cũng không có nhà ở, thuê đất của người ta. Nhà thì không biết người ta lấy lại là lúc nào, hay là con cái của ảnh là 4 đứa, mà đứa lớn nhất thì mới có mấy tuổi à. Nhiều khi tôi buồn lắm, tôi ngã bệnh xuống á, tôi muốn cho vợ tôi đi lấy chồng khác đi, để cho vợ tôi nó đỡ khổ. Còn tôi thì sao cũng được. Cái bản tánh của ảnh thì nói chung đôi lúc cũng rất là hài hước, cũng là làm trò cho người ta cười, cũng thích ham là vậy. Nhưng cho nên đi bước ra ngoài đường từ đứa trẻ cho tới người lớn đều yêu mến ảnh. Ảnh cái tánh ảnh là rất là vui. Nói chung là vợ chồng thì phải thương rất là nhiều. Nhưng mà chỉ có 2 từ cố gắng thôi, cố gắng vì gia đình, vì chồng con thôi ạ. Em được biết là hiện tại thì bệnh của anh Cường cũng khá là nặng, thì chưa có thể là anh sẽ ra đi là vào lúc nào, nhưng mà anh ước mơ của anh là được để lại cho các con của anh, cho gia đình mái ấm nhỏ của anh có thể được một cuộc sống bình an. Nói chung là được các con được đến trường nhiều hơn. Thì em sẽ cố gắng em hát để em giúp đỡ cho ước mơ một phần nhỏ còn lại của anh, để sau này lỡ mà anh có không còn trên cuộc đời này nữa thì anh vẫn được an tâm thấy vợ con của mình có một cuộc sống được sung túc hơn, con của anh có thể được đến trường được yên vui như các em thiếu nhi còn lại. Em sẽ hát bằng tất cả trái tim của mình để giúp đỡ cho anh Cường. Tôi vẫn ngồi đây, mẹ nhớ về con mình, mẹ nhắn với thằng hai, mẹ nhớ hoài thằng ba.
tụi nó đã về chưa, về với làng quê nghèo, về với tiếng âu ơ mẹ hát ngày năm nôi. À ơi ơi tiếng ru giấc chưa hè, đêm đêm tiếng mẹ còn ru con. Mẹ đứng bên sông chiều nay, gió thổi phương nào, rồi nhớ thương con nhiều đêm, mắt mẹ buồn thiếu. Lòng xót xa đau chờ mong, tóc đã phai màu, đang nghe phương xa về đây, nhớ mẹ nhiều hơn. Mẹ tôi vẫn ngồi đây, mẹ nhớ về con mình, mẹ nhắn với thằng hai, mẹ nhớ hoài thằng ba. À ơi ơi tiếng ru giấc chưa hè, đêm đêm tiếng mẹ còn ru con. Mẹ đứng bên sông chiều nay, gió thổi phương nào, rồi nhớ thương con nhiều đêm, mắt mẹ buồn hiu. Lòng xót xa đau chờ mong, tóc đã phai màu, đang nghe phương xa về đây, nhớ mẹ nhiều hơn. Thương mẹ con buồn, khó nhọc gian lao, xa mẹ bao ngày, nhớ mẹ lòng đau. Cảm ơn em. Chào Xin em. chào anh ạ. Du Khả Ái, đó là nghệ danh của bạn ấy. Và anh thích gọi em với cái tên này hơn, bởi vì nó rất hợp với cái vẻ ngoài của em. Trông dịu dàng, trông nữ tính, nhiều khi còn nữ tính hơn cả em luôn ấy. Đúng rồi, tính của hai chị chưa nhìn Đúng, anh thấy Trâm với lại Văn Mai Hương nhiều khi còn men cứng quá, cứng luôn đó là nha. tham gia trình mình ngồi đây mình phải tém lại, chứ bình thường là chắc chắn là dịu dàng Bạn hơn ấy rất Hương và nữ chị tính, Trâm. rất là đẹp. chắc. Chị ơi muốn gồng mà chị. Dạ em nữ là em nữ. Dạ Không. Hôm nay em đến đây á, là để hát thay cho ước mơ của anh Nguyễn Cường. Anh Cường không có mặt ở đây được. Vì một cái lý do là anh cái bệnh thận của anh á nó trở nặng lại. Vì thế là anh bắt buộc là ban tổ chức phải sắp xếp cho anh vào bệnh viện để chạy thận, và hiện tại anh vẫn còn đang nằm ở bệnh viện để chạy thận, vì thế anh không có thể đến với chương trình để gặp mọi người. Đại Nghĩa cũng có hỏi là vì sao anh lại lên đây trong khi là mình vẫn còn đang có bệnh như thế, thì được biết rằng bởi vì anh rất máu văn nghệ. Như mọi người đã thấy, anh cực kỳ yêu văn nghệ và anh rất vui tính. Anh mong muốn được lên đây, được đứng trên sân khấu này để được chia sẻ, được kể câu chuyện về cuộc đời của mình cho tất cả mọi người được nghe. Nhưng mà rất tiếc là do sức khỏe không có được như ý, cho nên là anh phải nhập viện để chạy thận. Đến giờ phút này vẫn còn đang như thế. Và vì vậy chúng ta cũng không có được một cái cuộc điện thoại video call để trò chuyện với anh luôn. Và chúng ta sẽ trò chuyện thông qua Khả Ái nhé. Về hoàn cảnh của em Cường thì em mới biết được là anh đã bị thận rất là nặng rồi, giai đoạn cuối rồi. Và gia đình anh thì hiện tại thì nhà cửa không có, phải ở nhờ. Và đất đó là phải ở nhờ thuê mọi người, không biết người ta lấy lại lúc nào. Và nhà cũng tạm bợ thôi. Rồi cái khốn khổ thay là 4 đứa con nhỏ. 4 đứa con. Dạ 4 đứa con nhỏ. Vậy thì Dạ. trong nhà của anh Cường là ai là người là trụ cột kinh tế em khi mà anh Cường anh bị bệnh như vậy?
Thì bây giờ chỉ còn có chị vợ của anh Cường á, là nhưng mà chị vợ của anh Cường thì bán đồ si á, cũng không có là bao nhiêu hết trơn, một ngày cũng mà bán đồ si ở trên không phải là ở dưới huyện của mình nữa, mà là ở trên một cái vùng mà dùng ở trên núi á, không có người. Đây là một câu chuyện mà nó không có thấy được cái ánh sáng luôn á. Tại vì cái người trụ cột trong gia đình bây giờ là chị vợ, mà cũng không thể nào mà có thể bán buôn gì ở cái khu vực đó. Mà còn anh chồng thì bệnh thận này, coi như là trời kêu lúc nào là mình dạ lúc đó mình cũng không biết được. Em quan trọng là 4 đứa con còn quá nhỏ. Bây giờ mình sẽ giải quyết bài toán này như thế nào? Rất là khó. Anh nói là anh ước mơ bây giờ còn lại lớn nhất cuộc đời của ảnh là làm sao để cho 4 đứa con nhỏ của ảnh được lớn lên, được đi học đầy đủ, được đủ ăn, được đủ mặc như người ta, chứ không có thiếu thốn. Cho nên là thực sự cho nên vì cái ước mơ đó mà em mới quyết tâm em đăng ký tham gia chương trình và em mới đến đây ngày hôm nay ạ. Đêm hôm qua, câu chuyện này thì ban tổ chức gọi cho bên Ngọc Sơn với hỏi là có nơi nào, có bệnh viện nào bây giờ nhận một cái ca rất là khó của chương trình. Nó mình nói sao tới bây giờ mà sao đi vào chạy thận là sao, thì ra là ca của anh Cường. Cuối cùng cũng đã tìm được một nơi, Ngọc Sơn đã gửi cho một nơi. Cũng mong rằng ảnh sẽ vượt qua khỏi cái cơn nguy kịch này, cầu mong ông thoát được cái đợt chạy thận này. Anh Ngọc Sơn cũng xin gửi đến anh Cường là 10 triệu nha. Em gửi lại dùm. Dạ em xin thay mặt anh Cường, xin thay mặt gia đình cảm ơn anh Ngọc hay Sơn. lắm nha. Dạ, cảm đẹp ơn. lắm. Em cũng có một chút tấm lòng gửi cho anh chị, gửi đến các cháu 2 triệu. Cảm ơn Văn Mai Hương. Cảm ơn anh Sơn. Em cũng vậy luôn, em cũng có 5 triệu gửi đến nhà mình. Mà nói chung là em biết là nó cũng không thấm thía vô đâu, nhưng mà thôi kệ, đỡ được lúc nào hay lúc đó. Dạ đúng ạ. Cũng chỉ mong là gia đình mình có được một cái số tiền để trang trải cho một thời gian. Em cảm ơn chị. Gửi giùm em nha. Cảm ơn em. Còn bây giờ thì xin mời 3 thí sinh quay trở lại sân khấu. Máy chấm điểm thông minh của chương trình sẽ cho chúng ta biết điểm số dành cho 4 thí sinh. Xin mời. Văn Dũng 89 điểm, Kim Thanh 84 điểm, Minh Phượng 90 điểm và Khả Ái 87 điểm. Như vậy là trong vòng 1 này thì Minh Phượng là tạm dẫn đầu với điểm số là 90. Và điều đó có nghĩa là em sẽ được một cái quyền là lựa chọn một cái người trong 3 người bạn còn lại để hát song ca với mình ở vòng sau. Em nghĩ xem mình sẽ hát song ca cùng với ai? Thì em xin được chọn Dũng, anh Đại Nghĩa. Em sẽ hát cùng với Dũng ha. Như vậy là cô Thanh sẽ hát cùng với Khả Ái. Và vòng 2 của chúng tôi có tên là Chinh Phục. Xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi. Đón xem Bánh mì ông Màu phần 2 phát sóng vào lúc 19 giờ 55 phút từ thứ Hai đến thứ Năm hàng tuần trên HTV7. Chào đón quý vị khán giả đã quay trở lại với Hát Mãi Ước Mơ, và đây là vòng 2, vòng có tên là Chinh Phục. Ở vòng thi này chúng ta sẽ có 2 màn hát song ca, các bạn sẽ hát cùng với nhau và chinh phục các vị giám khảo ở đây. Và ở đây chúng tôi đã chuẩn bị sẵn một cái nút bấm, các bạn sẽ cùng nhau bấm nút để chọn ra một bài hát ngẫu nhiên. Sau đó các bạn sẽ có một khoảng thời gian không dài nhưng mà đủ để cho các bạn tìm lời bài hát, học thuộc lời cũng như là chia câu chia bè với nhau để có thể có một phần trình diễn thật hay chinh phục các vị giám khảo nha. Đầu tiên là Phượng cùng với Dũng, hai bạn tiến lên đây. Đặt tay vào nút bấm nào. 3, 2, 1, bấm. Tình ta biển bạc đồng xanh. Hai cái áo dài được, quá trời được luôn. Để coi mình sẽ bấm được bài hát nào. Bắt đầu.
Ngày Đá Đơm Bông. Bài này dễ thương, vui, dễ hát nữa cô Thanh ha. Dạ thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã biết hai bài hát mà họ sẽ phải cùng nhau thể hiện trong vòng thi này. Và bây giờ hãy dành cho họ ít phút nha. Xin mời mọi người vào trong chuẩn bị. Thưa quý vị khán giả, thời gian chuẩn bị đã xong. Cặp song ca đầu tiên sẽ đến từ cặp song ca của cô Kim Thanh và Khả Ái với ca khúc Ngày Đá Đơm Bông. Mời quý vị cùng theo dõi. Tôi ngủ trên đồi hỏi hòn đá nhỏ, con đường nào dẫn đến một dòng sông mà em vẫn thường ra ngồi giấc ngao, và con đò và cậu hò theo nước trôi xuôi. Ôi dáng ngồi trên rừng hỏi ngàn con đường nào dẫn đến một miền quê trời ánh nắng dòng khó khăn sỏi đá, đời mưa về cho lúa đơm bông. Quê mình giờ đây cõi sông xưa thuyền có xuôi ngựa, kéo kẹt bóng đưa, tiếng ru ngọt môi. Thương những buổi cuối thuần hỏi mình khẽ khẽ, con đường nào dẫn đến như ngày xưa. Ngày xưa đó mẹ ra đứng cười rung làng cổng trắng, che cuối làng cầu sầu vườn theo gió đông đưa. Buổi sáng hỏi mây trời đi hỏi có gió, con đường nào dẫn đến một ngày vui, bảy chiếm sáu rủ nhau về xây tổ. Mưa sẽ về cho đá đơm bông. Thương những buổi trưa buồn hỏi mình khẽ khẽ, con đường nào dẫn đến như ngày xưa. Ngày xưa đó mẹ ra đứng cười rung làng tóc trắng, che cuối làng cầu sầu vườn theo gió đông đưa. Buổi sáng hỏi mây trời đi hỏi có gió, con đường nào dẫn đến một ngày vui, bảy chiếm sáu rủ nhau về xây tổ. Mưa sẽ về cho đá đơm bông, mưa sẽ về cho đá đơm bông. Dễ thương nữa, lại một tiết mục dễ thương. Sao cô Thanh lần này được hát chung với Khả Ái, làm như có người dìu mình cho nên là nhịp nhàng nó ổn định hơn phóng cô. Hết run rồi. Hết run rồi. Dạ. Thấy diễn tự tin quá trời. Nhưng mà
cái vụ mà giao lưu với hàng xóm nhưng chưa bỏ nha. Đang hát vẫn giao lưu với bà bạn bên đây với bọn. Dễ thương quá, kiểu giống như là em xong rồi hai vị giám khảo bên này ngồi xem xong kiểu thấy rất là giải trí, rất là vui tươi, quên mất luôn đây là phần thi. Xong rồi em chết rồi, bây giờ mình không biết nên chấm điểm cho hai người này như nào, tại vì cái sự dễ thương của hai người là giống như nhau luôn, làm như là hai bà này tập với nhau cả tháng rồi đó. Cũng như Hương vậy đó. Trâm thấy bài này hai cô cháu dễ thương quá, mà được cái là bận cái tà áo dài mà hát cái bài này nó vô gì đâu, mà gặp Khả Ái nữa, lượn qua lượn lại, rồi dắt luôn cô Thanh cũng lượn tới lượn lui. Cái tà áo dài nó đẹp trên sân khấu lắm kìa, mà con thích cái phong cách của cô ghê, cô diễn bất cần dễ sợ luôn á. Hai người đã tạo nên một tiết mục phải nói là rất là tự tin, ngọt ngào, mềm mại mà rất là đáng yêu. Chúc mừng. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo. Chúc mừng hai cô cháu Kim Thanh với là Khả Ái đã có một cái tiết mục rất là dễ thương. Mời hai cô cháu vào trong nghỉ ngơi chút nha. Với hai giọng hát tiếp theo, Minh Phượng và Văn Dũng, xin mời mọi người cùng theo dõi. Chuyện ra khơi vậy đó nè hả? Bài này biết bài này luôn hả? Dạ biết chứ, em hát rồi mà. Anh ra khơi khi chân mây ửng hồng, thuyền anh ra khơi có ngại gì mưa nắng ở hò. Trên đòn thuyền hai âu vui sóng xô, anh nhớ đồng làng quê cánh cò bay trên thảm lụa. Đời tự do ôi chan chứa bao tình, vì tương lai ta đổ gió thôi ruộng đồng quê ta em hăng say sớm chiều, ruộng đồng thơm canh em có ngại chi mưa nắng em hỏi rằng vì sao anh gió vơi bám biển ngày đêm để màu giá anh nắng dạ. Hỏi mà chi sao em cứ bóng đùa, thuyền anh mãi về với cá bạc đầy khoang ở hò cá bạc đầy khoang để màu giá anh dám hò. lúa vàng chiều bông cho má hồng em tươi thắm. Đôi ta chưa thương nhau cho lúa xanh đồng, cho thuyền vượt biển dầu mà muôn trùng mà băng qua Không ém chuyện, sợ vợ ghen. thuyền anh ra khơi khi chân mây ửng hồng, thuyền anh ra khơi có ngại chi mưa gió ở hò. Trên đòn thuyền hai âu vui sóng xô, anh nhớ đồng làng quê cánh cò bay trên thảm lụa. Đời tự do ôi chan chứa bao tình, vì tương lai ta đổ gió thôi ở hò. Ruộng đồng quê ta em hăng say sớm chiều, ruộng đồng thơm canh em có ngại chi mưa nắng em hỏi rằng vì sao anh gió vơi bám biển ngày đêm để màu giá anh nắng dạ.
cửa bóng đồ. Thuyền anh mãi về với cá bạc đầy hoang hò Cá bạc đầy hoang đi màu da anh giáp hò. lúa vàng chiều bông cho má hồng em tươi thắm. Đôi ta chưa thương nhau cho lúa xanh đông, cho thuyền vượt biển dòng mà muôn trùng mà băng qua hò ơi hò, đây ruộng đông ta vun trồng. Hò ơi hò, nơi biển trời kéo lưới nào. Bất ngờ chưa? Bất ngờ quá. Cứ nghĩ là cái bài hát này sẽ là thế mạnh của Phượng nhưng không. Bài này cũng không có làm khó được Dũng luôn. Tuyệt vời. Xuất sắc. Hai cái giọng xuất sắc. Hát mà mùi, tình cảm mà như Hương có quay qua nhìn anh em nói là hai giọng này sao hợp quá. Hát vào rất là hợp. Ban đầu á, em chỉ sợ là anh Dũng bị thấp, nhưng không, tới cái phần cao anh quất một phát lên chót vót luôn. Cho má hồng em tươi thắm. Mà bài này nè là chị Phượng cười tươi giao lưu đồ, còn anh Dũng căng thẳng quá bị chị vợ ngồi dưới sợ ghen. Cặp này hát rất là hay luôn, hát nghe như là hai ca sĩ chuyên nghiệp hát luôn chứ không phải là không chuyên nữa, cho nên là chúc mừng hai anh chị rất là nhiều. Bài này lúc mà khi mà hai anh chị ấn vào em cũng cảm thấy hơi nguy hiểm đấy. Nhưng mà em quay xem bảo hợp là hợp. Hai anh chị hát với nhau hợp mà còn hợp cả giọng so với bài này nữa. Tức bài này nó là một bài khá là khó hát đấy. Nếu như mà không học hành hoặc là mình không có một cái kinh nghiệm để đi hát nhất định thì rất là khó để hát được những cái bài này. Bởi vì nó vừa cần cao độ, trường độ, xong nó phải cần tình cảm, giao lưu giữa hai người mà hát với nhau nữa. Mà hai anh chị hát rất là khớp, em rất là bất ngờ, nãy em hú to lắm đấy. Cảm ơn Hương nha. Mời giám khảo Ngọc Sơn ạ. Hai giọng ca này tôi nghĩ là hai giọng ca solid. Giọng ca chính của đoàn Văn Công, nhiều là Văn Công quân đội, Văn Công đủ Văn Công, rất là hay. Giọng ca nam cao, giọng ca tenor 2 cộng với giọng nữ soprano, giọng nữ cao kết hợp lại cho tôi thấy một màu sắc của quê hương ta, về đồng lúa trĩu hạt rồi đến những thuyền và rất nhiều cá tôm đầy vơi. Tôi chúc mừng hai bạn đã tạo nên một bức tranh tuyệt đẹp. Chúc mừng và giọng hát tuyệt vời. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo. Xin mời cô Thanh cùng với Khả Ái. Thưa quý vị, ở vòng thi này thì các vị giám khảo sẽ đưa ra điểm số của mình và bây giờ là thời gian dành cho họ. Bắt đầu. Cảm ơn các vị giám khảo. Và bây giờ là điểm số đến từ ban giám khảo. Xin mời ban điểm. Điểm từ giám khảo Ngọc Sơn. Nào cũng vậy. Anh Sơn luôn là như thế, luôn dành sự ưu ái cho tất cả các thí sinh, chỉ là không dành sự ưu ái cho hai giám khảo còn lại mà thôi. Xin mời điểm từ giám khảo Võ Hạ Trâm. Và điểm số của giám khảo Văn Mai Hương. Thưa quý vị, như vậy là cặp đôi của Minh Phượng với lại Văn Dũng là giành điểm tuyệt đối từ ban giám khảo là 60 điểm. Vì vậy hai bạn sẽ bước vào vòng trong của chương trình. Còn với cô Kim Thanh và Khả Ái thì chúng ta sẽ dừng lại tại đây. Nhưng chúng ta vẫn sẽ có một phần tiền thưởng mà chương trình gửi đến, nhờ cô và Khả Ái mang đến cho gia đình của trước tiên là cô Đậm. Cô Đậm đã có mặt ở đây và gia đình của anh Sơn nữa Ái nhé. Xin mời giám khảo Văn Mai Hương.
cô Kim Thanh và Khả Ái. Mỗi người sẽ nhận được số tiền thưởng là 8 triệu đồng. Cảm ơn Phạm Mỹ Hương. Cảm ơn cô Thanh với cảm ơn Khả Ái đã đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay, đã mang đến những câu chuyện xúc động để mọi người có thể chia sẻ cùng nhau, cũng như là về cái tinh thần lạc quan, sự vui tươi yêu đời mà cô và Ái đang lan tỏa cho tất cả mọi người nha. Cảm ơn ạ. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đến với vòng cuối cùng của Hát Mãi Ước Mơ, vòng tỏa sáng. Ra Bắc vào Nam có nơi đâu ta yêu ta quý, nơi đây quê mẹ yêu thương. Chặt chiêu năm nắng mười sương cho quê ta đẹp mãi cô hò. Quảng Bình ơi, nước Kiến Giang không bao giờ cạn, sông vẫn reo nhật lệ Bảo Ninh vang câu hò mẹ xuống. Bên sông Danh còn đó thành đông hời còn đây, một thời đã qua một thời còn lại trên quê hương lừng lẫy chiến công những tháng năm đi vào nỗi nhớ. Câu ca xưa còn vọng mãi đất này. Ra Bắc vào Nam có nơi đâu ta yêu ta quý, nơi đây quê mẹ yêu thương. Chặt chiêu năm nắng mười sương cho quê ta đẹp mãi câu hò. Quảng Bình ơi, tiếng hát ơi vui như ngày hồi. Có phải em cô gái Đài Phong đi trên đồng lúa mới? Tên phong nha gió hát tăng một thở hồng hoang, một miền nước non một thời còn lại trên quê hương lừng lẫy chiến công những tháng năm hoa hồng thơm ngát. Trên quê hương thăm nghĩa thắm tình. Quảng Bình hãy sống như đời sống để biết yêu nguồn cội. Hãy sống như đời núi vươn tới những tầm cao. Hãy sống như biển trào để thấy bờ bên rộng. Hãy sống và ước vọng để thấy đời mến mong.
Và sao không là gió là mây để thấy trời bao la? Và sao không là phù sa dâng mơ màu cho hoa? Sao không là bài ca của tình yêu đôi lứa? Sao không là mặt trời gieo hạt nắng vô tư? Và sao không là bão là giông, là ánh lửa đêm đông? Và sao không là hạt giống xanh đất mẹ bao dung? Sao không là đàn chim gọi bình minh thức giấc? Sao không là mặt trời gieo hạt nắng vô tư? Hãy sống như đời sông để biết yêu nguồn cội. Hãy sống như đời núi vươn tới những tầm cao. Hãy sống như biển trào để thấy bờ bên rộng. Hãy sống và ước vọng để thấy đời mênh mông. Và sao không là gió là mây để thấy trời bao la? Và sao không là phù sa dâng mơ màu cho hoa? Sao không là bài ca của tình yêu đôi lứa? Sao không là mặt trời gieo hạt nắng vô tư? Và sao không là bão là giông, là ánh lửa đêm đông? Và sao không là hạt giống xanh đất mẹ bao dung? Sao không là đàn chim gọi bình minh thức giấc? Sao không là mặt trời gieo hạt nắng vô tư? Sao không là mặt trời gieo hạt nắng vô tư? Thưa quý vị, chúng ta vừa nghe ca khúc Khát vọng của nhạc sĩ Phạm Minh Tuấn với phần thể hiện của Văn Dũng. Và trước đó là Quảng Bình trong câu hát, một sáng tác của nhạc sĩ Xuân Hồng. Mời ý kiến từ các vị giám khảo ạ. Xin mời anh Ngọc Sơn. Quảng Bình hát thì hôm nay cái bài này hát tốt lắm. Hát giống như mình đã đi chuyên nghiệp từ lâu rồi. Chúc mừng em với ca khúc này. Và còn anh chàng, trong mắt mọi người anh chàng rất là điển trai. Nó có gì đó nó thật đúng không? Vâng, nhìn về nó chỉn chu, chân chất thật thà, mà dễ thương lắm, mọi người quý lắm. Mà hát cái bài này thì cũng rất là tuyệt vời. Chúc mừng em, tôi thấy là em hát tốt lắm. Em thấy hai anh chị hát rất là đồng đều á, coi như là ai cũng rất là chỉnh chu, rất là hát cái bài hát của mình nó toàn tâm, toàn ý, toàn hết công sức để cho bài hát nó được gửi gắm đến khán giả một cách hay nhất. Và không biết nói gì hơn thì chúc mừng anh chị. Mời Văn Mai Hương. Chị Phượng thì ngọt ngào bay bổng, còn anh Dũng thì có một cái gì đấy nó rất là tự sự mà lại rất là chân thành. Nhưng mà nhìn chung thì cả hai phần trình diễn đều rất là xuất sắc. Cảm ơn các vị giám khảo. Và bây giờ sẽ là phần điểm số từ giám khảo dành cho hai tiết mục vừa rồi. Và ở vòng thi này, điểm số của giám khảo chiếm 60% tổng điểm của hai bạn.
Và sau đó chúng ta sẽ còn đến với một phần chấm điểm khác từ chiếc máy chấm điểm thông minh. Thời gian dành cho giám khảo bắt đầu. Và thời gian đã hết ạ. Thưa quý vị, điểm số từ các vị giám khảo dành cho Minh Phượng và Văn Dũng như sau. Điểm dành cho Minh Phượng và Văn Dũng từ giám khảo Văn Mai Hương 20 điểm cho cả hai. Mỗi người đều xứng đáng với điểm số này. Tiếp theo, mời giám khảo Ngọc Sơn. Vẫn lại là 20 điểm dành cho cả hai. Hai người đang cân bằng điểm nhau là 40 điểm. Và cuối cùng, giám khảo Võ Hạ Trâm số điểm là 60 cho cả hai. Như vậy là ba vị giám khảo đều phải nói rằng là đánh giá các bạn ngang tài ngang sức với nhau. Mỗi người có một thế mạnh riêng và các bạn đều làm rất tốt phần dự thi của mình, cho nên là họ cho điểm đồng nhau như thế. Và họ đang muốn làm khó cái máy chấm điểm của chúng tôi đây. Máy thì chắc chắn là nó sẽ có những cái sự lựa chọn của riêng mình, dựa trên giọng hát, dựa trên tất cả mọi thứ. Vậy thì máy chấm điểm thông minh sẽ dành cho các bạn bao nhiêu điểm? Đây là 40% cuối cùng. Xin mời. Wow. Ồ. Wow. Sát nút nha. Wow. Trời ơi, hồi hộp, thót tim cho đến giây cuối cùng quý vị ơi. Bởi vì những con số nhảy liên tiếp ngang bằng nhau. Và đã có những lúc mà thấy rằng cái điểm số của Dũng là nhỉnh hơn điểm số của Phượng, nhỉnh hơn khoảng 2 đến 3 điểm. Và sau đó là một cái sự vượt lên từ con số điểm bên của Minh Phượng. Và cuối cùng dẫn trước chỉ 1 điểm mà thôi. 100 điểm dành cho Minh Phượng và 99 điểm dành cho Văn Dũng. Chưa có một cặp thí sinh nào mà gọi là ngang tài ngang sức đến từng chân tơ kẻ tóc, từng mm như thế. Hai bạn đã đến với Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay chia sẻ những câu chuyện rất xúc động. Và điểm số mà các bạn có được là từ chính giọng hát của các bạn. Giọng hát ở đây như chúng tôi vẫn thường hay nói trong chương trình rằng đó là giọng hát cất cao tiếng hát để lấn át tất cả mọi khó khăn. Cảm ơn các bạn một lần nữa đã đến với Hát Mãi Ước Mơ và mang đến cho chúng tôi những cảm xúc thật đẹp. Còn bây giờ xin mời hai giám khảo Ngọc Sơn và Võ Hạ Trâm sẽ mang những bảng điểm tiền thưởng để gửi đến cho hai thí sinh của chúng ta. Giải nhất trị giá 20 triệu đồng xin được gửi cho Minh Phượng. Và giải nhì 14 triệu đồng xin được gửi cho Văn Dũng. Và mong rằng với số tiền này thì những gia đình mà chúng ta chia sẻ sẽ vượt qua được những cái giai đoạn khó khăn này. Cảm ơn tất cả quý vị khán giả, những người đã đồng hành cùng với Hát Mãi Ước Mơ trong suốt thời gian vừa qua. Và ngày hôm nay cảm ơn giám khảo khách mời Văn Mai Hương và hai vị giám khảo chính rất đáng yêu, anh Ngọc Sơn và Võ Hạ Trâm. Thưa quý vị khán giả, đến đây thì chương trình Hát Mãi Ước Mơ xin được phép tạm dừng. Và tuần sau chúng tôi sẽ lại tiếp tục kể cho quý vị nghe những câu chuyện đầy tính nhân văn như thế trên kênh HTV7. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty cổ phần Điền Quân Group thực hiện. Xin chào và hẹn gặp lại. Những giấc mơ xanh trong đêm mộng lạnh vẫn hay về qua. Hát lên tiếng hát yêu thương cho đôi chân bình yên cất bước. Hát lên hát mãi ước mơ trong ta từng giờ cháy lên niềm tin. Hát lên câu chuyện tình